Có câu, muốn thành công phải biết kiên nhẫn, muốn sống bình yên phải biết nhẫn nhịn. Giữa thế giới đầy biến động, nhẫn nhịn không chỉ là một đức tính tốt mà còn là bí quyết sống còn, là sức mạnh mềm giúp chúng ta vượt qua sóng gió cuộc đời. Kính chào quý vị đang lắng nghe Nhân Tâm Audio. Hôm nay, mời quý vị cùng tôi chiêm nghiệm một chủ đề thiết thực và sâu sắc. Nghệ thuật nhẫn nhịn, sức mạnh mềm của người khôn ngoan. Hãy dành ít phút lắng đọng để hiểu vì sao nhẫn nhịn không phải là yếu đuối mà là đỉnh cao của bản lĩnh sống. Nhẫn nhịn là gì? Ý nghĩa sâu xa của chữ nhẫn. Chữ nhẫn trong Hán tự rất đặc biệt, bên trên là chữ đao, dao kiếm, bên dưới là chữ tâm, trái tim. Điều này nhắc nhở rằng nhẫn là giữ con tim bình yên dưới lưỡi dao thử thách. Vậy, nhẫn nhịn là gì? Đó là khả năng kiểm soát cảm xúc, không để cơn nóng giận chi phối lời nói và hành động. Đó là sự bao dung, không để những điều nhỏ nhặt làm xáo trộn tâm hồn. Và hơn hết, nhẫn nhịn là một chiến lược sống thông minh, giúp ta nhìn xa, nghĩ rộng và không để mình mắc bẫy trước mắt. Cổ nhân có câu, chịu thiệt là phúc, nhẫn nhịn là trí. Một người biết nhẫn không phải là người hèn yếu, mà là người biết đặt cái lớn lên trên cái nhỏ, biết kiềm chế để đạt mục tiêu dài lâu. Câu chuyện minh họa, Tô Đông Pha và bài học nhẫn nhịn. Có một câu chuyện nổi tiếng về Tô Đông Pha, nhà thơ, nhà triết học nổi danh thời Tống. Một lần, ông bị một kẻ tiểu nhân buông lời xúc phạm nặng nề giữa đám đông. Những tưởng ông sẽ nổi giận hoặc phản ứng quyết liệt, nhưng Tô Đông Pha chỉ cười và quay lưng đi. Người học trò ngạc nhiên hỏi: "Thưa thầy, sao thầy lại im lặng, nhẫn nhịn khi bị sỉ nhục như thế?" Ông điềm đạm trả lời: "Nếu người ta mang biếu ta một món quà mà ta không nhận, món quà đó thuộc về ai?" Người học trò đáp: "Thì vẫn thuộc về người tặng." Tô Đông Pha cười: "Vậy thì những lời xúc phạm kia ta không nhận lấy, nó vẫn thuộc về kẻ nói ra." Câu chuyện này nhắc nhở ta, nhẫn nhịn đôi khi là cách tốt nhất để giữ mình trong sạch và để kẻ khác tự xấu hổ. Nhẫn nhịn trong các tình huống đời thường. 1. Khi nóng giận. Ai trong chúng ta cũng từng trải qua cơn giận dữ, nhưng cổ nhân dạy, lời nói lúc tức giận là mũi tên sắc nhất. Nhiều mối quan hệ tan vỡ, nhiều hối tiếc xảy ra chỉ vì ta không nhẫn nhịn vài giây. 2. Khi gặp kẻ tiểu nhân. Tranh cãi với người thiếu hiểu biết, thiếu đạo đức chẳng khác nào ném đá vào bùn, càng cố gắng càng bẩn mình. Nhẫn nhịn là bước lùi khôn ngoan để giữ gìn phẩm giá và tránh rước họa vào thân. 3. Khi làm việc lớn. Người xưa dạy, việc lớn không thể hấp tấp, thành công đòi hỏi sự nhẫn nại. Nhẫn nhịn giúp ta có thời gian chuẩn bị chu đáo, chờ đợi thời cơ thích hợp nhất để hành động. Nhẫn nhịn không đồng nghĩa với cam chịu mãi mãi. Tuy nhiên, nhẫn nhịn không phải là chịu đựng mù quáng. Nghệ thuật nhẫn nhịn đòi hỏi ta phải biết khi nào lui để bảo toàn, khi nào tiến để bảo vệ lẽ phải. Nếu sự nhẫn nhịn khiến bản thân hoặc người khác bị tổn thương lâu dài, khi đó im lặng hay nhẫn nhịn không còn là đức hạnh mà là sự nhu nhược. Vì vậy, người khôn ngoan luôn tỉnh táo phân định ranh giới giữa nhẫn nhịn và buông xuôi. Lợi ích của nhẫn nhịn, sức mạnh mềm mang lại điều gì? Giúp giữ gìn các mối quan hệ. Nhẫn nhịn giúp giảm xung đột, giữ sự hòa khí lâu dài. Nuôi dưỡng nội tâm vững vàng. Qua nhẫn nhịn, ta học được cách kiểm soát bản thân và từ đó mạnh mẽ hơn trước thử thách. Xây dựng hình ảnh người có bản lĩnh. Trong mắt người khác, người biết nhẫn nhịn thường được xem là người chín chắn, điềm đạm và đáng tin cậy. Bài học từ thiên nhiên, sức mạnh của nước. Hãy nhìn dòng nước. Nước mềm mại, uyển chuyển, nhưng có thể mài mòn đá tảng. Nước nhẫn nhịn uốn mình qua mọi ngóc ngách, nhưng lại bền bỉ và mạnh mẽ hơn bất kỳ vật thể nào. Nhẫn nhịn cũng giống như nước mềm mà mạnh, lặng mà bền. Kết lại, quý vị thân mến, nghệ thuật nhẫn nhịn là một viên ngọc quý giúp ta sống an nhiên giữa cuộc đời đầy thử thách. Mỗi lần ta chọn nhẫn nhịn là mỗi lần ta lớn lên trong nội tâm và tiến gần hơn đến sự khôn ngoan đích thực. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe Nhân Tâm Audio. Nếu bạn cảm thấy những giá trị của nghệ thuật nhẫn nhịn thật sự ý nghĩa, xin đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và rung chuông thông báo để chúng ta luôn có duyên gặp lại nhau trong những chương trình tiếp theo. Hãy chia sẻ video này để lan tỏa sức mạnh mềm, sự nhẫn nhịn, kiên cường và trí tuệ đến những người bạn chân quý. Nhân Tâm Audio luôn là nơi bạn tìm về mỗi khi cần một điểm tựa tinh thần, một khoảng lặng để nuôi dưỡng bản lĩnh và sự điềm tĩnh giữa cuộc sống nhiều thử thách. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.
nơi chúng ta cùng nhau bước trên hành trình tìm kiếm trí tuệ và sự bình an đích thực.